là Trần Chí Thật, nhà ở ấp xã Xà Phiên. Con xin cảm ơn cô chú trong nhóm Mampu Paris đã hỗ trợ chi phí học tập cho con trong những tháng qua. Nhân dịp Giáng sinh và năm mới, con xin chúc cô chú và gia đình luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công trong công việc. Bình Hương học lớp 4A trường tiểu học Lương Ngãi 3. Nhân dịp Giáng sinh, con chúc cô chú nhà và chợ được nhiều sức khỏe, an lành và hạnh phúc. Con xin cảm ơn. Con xin chào các cô chú, con tên là Nguyễn Nhân Lập. Con xin cảm ơn cô chú vì trong thời gian qua đã hỗ trợ chi phí học tập cho con. Con rất cảm ơn. Nhân dịp Giáng sinh và chuẩn bị qua năm mới, con xin chúc cô chú luôn vui vẻ và hạnh phúc. Con cảm ơn rất nhiều.